Mùa mất điện tới rồi. Anh em nào có bình cũ và muốn tận dụng lại để làm sủi oxy thì thử làm theo cách của mình nhé. Cái này thì không đáng bao nhiêu tiền cả đâu. Cái này thì chỉ bằng 2 bát phở thôi. Nhìn cũng khá là đẹp đấy. Loại này có 2 bản. Một bản là có điều chỉnh, như mình đang mua là bản không có điều chỉnh. Mình thử lắp cho các bạn xem là có ok không nhá. Anh em nào mà có điều kiện mua sủi xịn hoặc đắt tiền thì có thể lướt qua. Đây là dành clip dành cho những ai ít tiền hoặc là thích vọc vạch thì xem để tham khảo. Ông nào mà không có sủi mùa hè này là dễ toang lắm. Hôm trước tôi xin hết đi đàn cá ấy. Đàn cá này thì nó không đáng bao nhiêu tiền cả. Cái công cái sức, nhiều khi mình chủ quan một cái là đi luôn đàn cá. Nhiều anh em mà nó có điều kiện ấy thì có khi là đây là cơ hội để mua cá.